Khi tình hình Biển Đông vẫn đang sôi sục bởi những tranh chấp căng thẳng, thì ở phía Tây Nam Tổ quốc, một diễn biến âm ỉ nhưng không kém phần nghiêm trọng cũng đang dần bộc lộ. Đó là việc Campuchia ngày càng lấn tới trong vùng biển chưa được phân định với Việt Nam, đặc biệt là khu vực gần đảo Phú Quốc. Đây không còn là chuyện hiểu nhầm hay sơ suất ngoại giao, mà là chuỗi các hành động có hệ thống, bất chấp các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế và tinh thần hữu nghị láng giềng. Nhưng tại sao Campuchia dám làm như vậy? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Vị trí địa lý nhạy cảm và vùng xám pháp lý. Hiện nay, các vùng biển trên thế giới thường ở một trong hai trạng thái, đó là phân định rõ ràng hoặc tiếp tục tranh chấp. Nhưng tại Vịnh Thái Lan lại tồn tại khái niệm vùng nước lịch sử Việt Nam-Campuchia. Đây là một khu vực chưa có bất kỳ hiệp định phân định ranh giới chính thức nào giữa hai nước và đồng nghĩa với việc chủ quyền biển vẫn chưa được xác lập theo các chuẩn mực của luật pháp quốc tế. Tuy không có đường phân định cụ thể, nhưng vùng này lại có lịch sử hình thành rõ ràng từ thời Pháp thuộc. Trong thời kỳ Đông Dương, chính quyền Pháp từng phân chia hành chính giữa các xứ Việt Nam, Campuchia và Lào bằng các văn bản nội bộ. Một trong những dấu mốc đặc biệt là đường phân chia do Thống đốc Jules Brevier đưa ra vào năm 1939. Đường Brevier không phải là một ranh giới chủ quyền theo nghĩa pháp lý quốc tế, mà chỉ là một đường quản lý hành chính tạm thời trong nội bộ Liên bang Đông Dương, nhằm mục đích kiểm soát hành chính vùng đảo và vùng biển giữa Việt Nam và Campuchia lúc bấy giờ. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là từ sau khi Pháp rút đi, cả hai quốc gia Đông Nam Á đều chưa ký kết hoặc cập nhật lại bất kỳ văn bản pháp lý nào thay thế cho đường Brevier, qua đó khiến khu vực này rơi vào trạng thái chưa phân định. Từ sau năm 1975, hai nước đã có nhiều cuộc tiếp xúc về vấn đề biên giới biển, trong đó có những thỏa thuận ngầm và văn kiện cấp chính phủ, thừa nhận việc tồn tại vùng nước chưa phân định và thống nhất sẽ đàm phán để giải quyết. Cụ thể, trong Hiệp ước Hòa bình, Hữu nghị và Hợp tác Việt Nam-Campuchia năm 1979, hai bên đã cam kết tôn trọng chủ quyền, giữ nguyên hiện trạng và sẽ tiến hành phân định ranh giới biển trên cơ sở luật pháp quốc tế và tình hữu nghị. Đến ngày 7 tháng 7 năm 1982, Hà Nội và Phnom Penh đã ký hiệp định về vùng nước lịch sử của Việt Nam và Campuchia. Theo đó, vì chưa có thỏa thuận phân định biên giới trên biển, nên cả hai đã đồng ý dựa vào đường Brevier để làm đường phân chia chủ quyền giữa các đảo. Nhưng từ đó đến nay, vì nhiều lý do bao gồm yếu tố chính trị, an ninh và khác biệt lợi ích, việc phân định chưa thể hoàn tất. Hệ quả là vùng nước lịch sử vẫn tồn tại như một vùng xám pháp lý, nơi không có nước nào có quyền đơn phương áp đặt chủ quyền, nhưng cũng không có cơ chế cụ thể để quản lý chung. Về mặt pháp lý thì đây là một bài toán cực kỳ nan giải. Theo UNCLOS, các quốc gia có quyền tuyên bố vùng đặc quyền kinh tế rộng 200 hải lý, tương đương 370,4 km tính từ đường cơ sở. Nhưng vì nằm quá gần nhau nên Việt Nam và Campuchia gặp rắc rối trong khu vực chồng lấn lãnh hải. Trong vùng chưa phân định như vậy, mọi hoạt động khai thác tài nguyên, xây dựng công trình cố định hay thiết lập hệ thống kiểm soát đều phải có sự đồng thuận. Tuy nhiên, sự mập mờ ấy đang bị lợi dụng một cách khéo léo. Khi Campuchia đang đẩy mạnh hoạt động xây dựng cảng biển và các khu nghỉ dưỡng ở Kép nhằm tạo ra sự bành trướng trên thực địa. Những công trình này không chỉ củng cố yêu sách của Campuchia mà còn đặt Việt Nam vào thế khó khi phải phản ứng nhanh nhưng lại không có khung pháp lý chung để dựa vào. Xét về chiến lược thì đây là nước đi có tính toán. Nó khá tương đồng với cách làm mà Trung Quốc từng áp dụng ở Biển Đông, đó là xây dựng trái phép, đặt cơ sở vật chất và duy trì hoạt động ổn định. Phnom Penh có thể không có nhiều tham vọng biển đảo như Bắc Kinh, nhưng cách họ đang làm lại mang cùng một logic, và địa bàn mà họ chọn lại nằm sát đảo ngọc Phú Quốc của nước ta, làm cho tình hình càng trở nên phức tạp và không thể xem thường. Tóm lại, vùng biển chưa phân định giữa Việt Nam và Campuchia chính là một trong những điểm nóng pháp lý và chiến lược nhất trong bản đồ chủ quyền Việt Nam. Nó không chỉ gần đảo lớn, nằm trên hành lang kinh tế hàng hải quan trọng, mà còn là không gian dễ bị thao túng bởi các hành động đơn phương. Và rõ ràng, việc bảo vệ chủ quyền hôm nay không chỉ nằm trên giấy tờ hay bản đồ, mà nó đòi hỏi sự hiện diện thực tế, hành động cụ thể và hơn hết là một thái độ kiên quyết, cũng như tỉnh táo trước mọi toan tính dù là âm thầm nhất. Chiến thuật gặm nhấm chủ quyền của Campuchia. Chiến thuật gặm nhấm chủ quyền từ lâu không còn là điều xa lạ trong các tranh chấp lãnh thổ khu vực. Nhưng hiện nay, phương thức này không chỉ được các cường quốc vận dụng, mà ngay cả những quốc gia nhỏ, nếu có đủ toan tính và sự hậu thuẫn phía sau, cũng có thể triển khai một cách khéo léo với mức độ tinh vi không kém. Trường hợp Campuchia âm thầm lấn biển sát đảo Phú Quốc
và tiến hành xây dựng trái phép trong vùng chưa phân định với Việt Nam là một ví dụ cụ thể và đáng lo ngại. Đằng sau vỏ bọc phát triển kinh tế du lịch là một chuỗi các bước đi được tính toán bài bản nhằm củng cố sự hiện diện thực tế, từ đó tạo lợi thế trong đàm phán chủ quyền. Campuchia không lấn một lần mà lấn từng chút, từng bãi cát, từng cầu tàu, để rồi khi nhìn lại, ta đã thấy cả một thực thể quản lý mới hình thành trên vùng biển đang tranh chấp. Đầu tiên là cảng quốc tế Breaknot. Cảng này được xây dựng ở khu vực ven biển phía nam thuộc tỉnh Kampot, vùng tiếp giáp biển với Việt Nam và chỉ cách đảo Phú Quốc chưa đầy 20 hải lý. Nó được thiết kế như một cảng nước sâu hiện đại, có khả năng tiếp nhận các tàu trọng tải lớn, với mục tiêu thay thế hoặc giảm trọng tải cho cảng Sihanoukville vốn đang quá tải và chịu ảnh hưởng bởi yếu tố Trung Quốc. Vị trí xây dựng cảng nằm ở khu vực gần cửa sông Breaknot, một con sông đổ ra biển, có chiều sâu tự nhiên tương đối thuận lợi cho phát triển hàng hải. Theo một số chuyên gia, dự án này không đơn thuần là một cảng biển phục vụ thương mại mà còn mang nhiều hàm ý địa chính trị, nhất là trong bối cảnh vùng biển giữa Việt Nam và Campuchia vẫn chưa được phân định rõ ràng. Tiếp theo là cụm cảng Đa Năng Kampot. Đây là cảng nước sâu hơn 15 mét và có vốn đầu tư lên đến 1,5 tỷ đô la Mỹ. Nó bao gồm hai bến cảng cách nhau khoảng 12 km và được thiết kế để tiếp nhận tàu trọng tải lên đến 100.000 tấn. Với công suất ban đầu là 300.000 TEU và dự kiến sẽ tăng gấp đôi vào năm 2030. Không chỉ là một điểm trung chuyển hàng hóa, nó còn bao gồm là một khu kinh tế đặc biệt, khu thương mại tự do và các tổ hợp công nghiệp phụ trợ, qua đó biến nơi đây thành một trung tâm logistics chiến lược. Đáng chú ý là vị trí cảng nằm gần vùng biển chồng lấn với Việt Nam và chỉ cách bờ biển đảo Phú Quốc khoảng 14 km. Dự án này còn liên kết với cảng tự trị Sihanoukville và trong tương lai là cảng tự trị Phnom Penh thông qua kênh đào Phù Nam để giúp Campuchia tăng trưởng thương mại cũng như giảm đi vai trò của tuyến đường dọc theo sông Mekong. Nhìn rộng hơn, Phnom Penh còn đang sử dụng chính mô hình đô thị hóa ven biển như một công cụ mở rộng không gian hiện diện. Tại tỉnh Kép thì hàng loạt khu nghỉ dưỡng và villa nghỉ dưỡng cao cấp đã và đang mọc lên nhờ các bãi bồi nhân tạo. Điển hình là khu nghỉ dưỡng Nataya được xây dựng cách đảo Phú Quốc gần 13 km. Các bãi bồi này không phải đất tự nhiên mà là kết quả của việc đổ đất, chặn dòng chiều và cải tạo địa hình. Dù không công bố công khai, nhưng cách mà các resort được cấp phép và kết nối hạ tầng đã cho thấy chính quyền Campuchia đang hợp thức hóa chúng thành một phần vùng kiểm soát thực tế của quốc gia. Tại một số khu nghỉ dưỡng lớn ở Kép, các cầu tàu, nhà hàng nổi, khu spa biển và biệt thự sát mép nước được cắm móng ngay trong vùng bãi chiều, mà theo luật quốc tế, nơi đây vẫn được xem là khu vực cần thỏa thuận nếu nằm trong vùng chồng lấn. Các chủ đầu tư thường là doanh nghiệp có quan hệ chặt với chính quyền địa phương hoặc đến từ các quốc gia có vai trò hậu thuẫn Campuchia. Họ không chỉ xây dựng mà còn triển khai quảng bá rầm rộ, đón khách quốc tế, thu thuế và bố trí bảo vệ riêng, tức là hình thành một thực thể quản trị đầy đủ, tương tự như mô hình xây dựng trước, đàm phán sau từng thấy tại Hoàng Sa và Trường Sa. Chiến thuật trên đã tỏ ra hiệu quả vì nó tận dụng được ba yếu tố cùng lúc, đó là khoảng trống pháp lý, sự im lặng quốc tế và sự mềm mỏng của đối phương. Thay vì tuyên bố chủ quyền hay dùng lực lượng cưỡng ép sẽ dễ gây nên các phản ứng lớn, thì Phnom Penh chọn cách âm thầm hiện diện rồi từng bước kiểm soát hành chính hóa khu vực mà cả hai bên chưa phân định. Việc có người ở, có công trình, có thu phí, có dịch vụ vận hành sẽ trở thành dữ liệu pháp lý khi Campuchia bước vào bàn đàm phán trong tương lai. Hơn nữa, các công trình này không phát triển theo kiểu rải rác mà có tính liên kết và tổ chức rất rõ. Một số tuyến đường ven biển nối liền các khu nghỉ dưỡng và cảng du lịch ở Kampot, Kép, Ria Sihanouk đang được cải tạo, mở rộng và hướng ra biển. Nó có thể kết nối với các tuyến du thuyền trên biển ở Việt Nam và Thái Lan. Song song với đó, các dự án cấp điện, cấp nước và thậm chí cả truyền thông hạ tầng kỹ thuật số cũng được triển khai như để chuẩn bị cho một vùng đô thị hóa ven biển mới trải dài trên vịnh Thái Lan. Điều này không chỉ tạo ra áp lực kinh tế thương mại mà còn dẫn tới một nguy cơ khác khi các vùng kiểm soát này có thể trở thành tiền đồn để Campuchia củng cố vị thế quân sự, chính trị nếu có biến động trong khu vực. Chưa dừng lại ở đó, dự án kênh đào Phú Nam càng cho thấy tham vọng của Phnom Penh. Với mức đầu tư ban đầu ước tính là 1,7 tỷ đô từ Bắc Kinh, kênh đào này có chiều dài dự kiến khoảng 180 km, nối từ sông Mekong đoạn gần Phnom Penh thuộc tỉnh Kanda, chảy xuyên qua các tỉnh Tà Keo, Kampot và kết thúc tại bờ biển tỉnh Kép tại vịnh Thái Lan. Bề ngoài, đây có vẻ là một dự án hạ tầng nhằm thúc đẩy thương mại nội địa Campuchia. Tuy nhiên, ẩn sau lớp vỏ kinh tế đó là hàng loạt hệ lụy địa chính trị và chiến lược. Trong đó, Việt Nam là quốc gia chịu ảnh hưởng trực tiếp và sâu sắc nhất.
Về thủy lợi, thì kênh đảo Phú Nam có nguy cơ làm xáo trộn hệ thống phân phối nước tại vùng hạ lưu sông Mekong, nơi vốn đã mong manh trước tác động của biến đổi khí hậu và các đập thủy điện thượng nguồn. Những thay đổi trong dòng chảy tự nhiên có thể ảnh hưởng đến sinh kế của hàng triệu người dân miền Tây Nam Bộ, nhất là trong các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản và nước sinh hoạt. Hơn nữa, từ trước đến nay, hàng hóa xuất nhập khẩu đường thủy của Campuchia đều phải đi qua cửa khẩu đường sông trên lãnh thổ Việt Nam, cụ thể là tuyến sông Hậu, cảng Cần Thơ, sau đó ra Biển Đông. Nhưng khi kênh đào hoàn thành, nó sẽ tạo ra một tuyến đường độc lập, cho phép tàu có tải trọng trung bình từ 5.000 đến 10.000 tấn di chuyển từ thủ đô Phnom Penh ra biển và thoát khỏi sự trung chuyển của nước ta. Có thể thấy, khác với các hành vi chiếm đóng bằng vũ lực hay tuyên bố đơn phương, thì chiến thuật gặm nhấm khó đối phó hơn nhiều, bởi nó không tạo ra cái cớ để đối đầu, cũng không có tuyên bố mang tính đối đầu trực diện, mà chỉ là một chuỗi hành động kinh tế hóa và du lịch hóa, nhưng thực chất là lãnh thổ hóa. Campuchia đang lợi dụng các nguyên tắc thương mại tự do và phát triển kinh tế như một công cụ mở rộng không gian chủ quyền. Điều này khiến cho phản ứng của Việt Nam trở nên khó khăn, bởi nếu phản đối mạnh thì sẽ bị quy là ngăn cản phát triển, mà nếu không phản đối thì lại bị xem là mặc nhiên công nhận hiện trạng. Yếu tố nước ngoài bật đèn xanh cho Campuchia. Để hiểu rõ hơn vì sao Campuchia có thể tự tin triển khai hàng loạt dự án ven biển mang tính lớn tới, ta không thể tách rời những hành động đó ra khỏi bức tranh địa chính trị rộng lớn hơn đang định hình lại khu vực Đông Nam Á. Trong suốt thập kỷ qua, quốc gia này đang dần nghiêng hẳn về phía Trung Quốc, một đối tác chiến lược đã rót vốn ồ ạt vào hạ tầng của đất nước Chùa Tháp, đặc biệt là vùng ven biển Tây Nam, nơi hàng loạt cảng nước sâu, khu đô thị du lịch và đặc khu kinh tế do các tập đoàn Trung Quốc xây dựng đang mọc lên. Những khoản đầu tư ấy vừa phục vụ tăng trưởng nội địa, vừa nằm trong chiến lược vành đai và con đường, với mục tiêu kiểm soát tuyến hàng hải và mở rộng ảnh hưởng sâu rộng trong khu vực. Chỉ trong 5 tháng đầu năm 2025, chính phủ Phnom Penh đã nhận được 300 dự án đầu tư, nhưng hơn 60% trong số đó đến từ các nhà thầu của Trung Quốc. Thẳng thắn hơn, nếu không có vốn đầu tư 34,25 tỷ đô từ Bắc Kinh, thì nước này rất khó có thể triển khai các công trình hạ tầng khổng lồ như hiện nay, khi mà GDP của Campuchia chỉ khoảng 47,33 tỷ đô la Mỹ, cùng ngân sách hàng năm vỏn vẹn có 9,35 tỷ đô và tiềm lực quốc phòng vẫn còn khiêm tốn. Và thực tế, những gì họ đang làm trên vịnh Thái Lan không khác mấy so với các hành động mà Trung Quốc từng thực hiện ở Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam, từ cách tiếp cận dân sự hóa, xây dựng hạ tầng cho đến từng bước hiện diện thực địa. Vậy câu hỏi đặt ra là, liệu Bắc Kinh chỉ đơn thuần đầu tư vào Phnom Penh vì lợi ích kinh tế hay đang gián tiếp dùng nước này làm bàn đạp để gây sức ép từ phía Tây Việt Nam? Đáng lo ngại hơn, phía sau các dự án ven biển là bóng dáng mờ nhạt nhưng đầy tính toán của đất nước tỷ dân trong các cấu trúc an ninh quốc phòng của Campuchia. Điển hình là căn cứ hải quân Rim nằm ở tỉnh Prea Sihanouk, gần với vùng biển có tranh chấp. Căn cứ này được Trung Quốc tài trợ để nâng cấp và hiện đại hóa, qua đó dấy lên lo ngại ngày càng rõ rệt về sự hiện diện quân sự của họ tại đây. Dù chính quyền của Thủ tướng Hun Sen luôn ra sức phủ nhận các cáo buộc, nhưng nhiều nguồn tin quốc tế đã chỉ ra các dấu hiệu cho thấy Trung Quốc có sự hiện diện kỹ thuật tại đây và có thể biến nó trở thành bàn đạp chiến lược ven vịnh Thái Lan. Trong bối cảnh ấy, việc Campuchia ồ ạt lấn biển và xây cảng nước sâu sát Phú Quốc không còn là chuyện phát triển đơn thuần, mà là lời cảnh báo rằng nếu không cảnh giác, Việt Nam có thể sẽ bị kẹp giữa hai gọng kìm, đó là Biển Đông ở phía đông và Vịnh Thái Lan ở phía tây. Tuy nhiên, Trung Quốc không phải là yếu tố nước ngoài duy nhất. Trong những năm gần đây, Campuchia cũng chủ động mở rộng hợp tác với một số tập đoàn tư nhân và chính phủ các nước khác, bao gồm cả Hàn Quốc, Nhật Bản và Singapore, trong lĩnh vực cảng biển và hạ tầng ven biển. Dù không mang tính can thiệp chính trị như Bắc Kinh, nhưng các quốc gia này đang góp phần tạo ra sức bật để Phnom Penh có vốn đổ vào các dự án gần vùng biển chưa phân định. Một yếu tố khác cần nhắc tới là việc Mỹ và các nước phương Tây gần như không có phản ứng rõ ràng trước hành động của Campuchia. Điều này đã gián tiếp bật đèn xanh ngầm cho đất nước Chùa Tháp. Trong một trật tự quốc tế mà lợi ích địa chính trị ngày càng chồng lớn, thì các cường quốc thường chọn lọc những nơi đáng can thiệp, và thực tế cho thấy vùng biển Tây Nam giữa Việt Nam và Campuchia hiện không nằm trong danh sách ưu tiên chiến lược của phương Tây, khiến nơi đây trở thành một khoảng trống quyền lực tiềm tàng, nơi những tính toán âm thầm dễ dàng được triển khai mà không gặp nhiều cản lực từ bên ngoài.
Phản ứng của Việt Nam. Từ lâu, vùng biển phía Tây Nam đã là một trong những hành lang hàng hải quan trọng của nước ta, giúp kết nối các tuyến vận tải từ Vịnh Thái Lan đến các cảng miền Nam như Sài Gòn và Vũng Tàu. Đây cũng là cửa ngõ hậu cần cho các hoạt động kinh tế du lịch, đồng thời đóng vai trò như một vùng đệm chiến lược trong thế trận phòng thủ quốc gia. Với kinh tế biển và ven biển đang đóng góp tới 48% GDP của cả nước, thì vùng biển này được coi là giữ vai trò sống còn cả về an ninh lẫn phát triển. Trong bối cảnh đó, việc Campuchia ồ ạt xây dựng cảng, khu nghỉ dưỡng và bãi lấn ngay sát Phú Quốc không chỉ vi phạm nguyên trạng mà còn đe dọa trực tiếp quyền tự do hàng hải, an ninh biên giới và năng lực điều phối chiến lược của Việt Nam. Điều này cũng khiến các hoạt động của nước ta rơi vào tầm quan sát từ bên ngoài, từ đó dẫn tới không gian cơ động bị bóp nghẹt, làm cho nước ta khó ứng phó kịp thời với các tình huống đột xuất hay hành vi xâm nhập trái phép từ thế lực thứ ba. Các công trình lấn biển của Campuchia không chỉ gây căng thẳng an ninh mà còn tạo ra sự cạnh tranh không lành mạnh về kinh tế biển. Trong khi chúng ta định hướng phát triển Phú Quốc và cả tuyến biển Kiên Giang, Cà Mau thành trục kinh tế du lịch, dịch vụ, trọng điểm phía Tây, thì Campuchia lại quảng bá các tổ hợp gần Phú Quốc ở vùng Kép và Kampot với chi phí rẻ hơn đáng kể. Một điểm đáng quan ngại khác là khả năng đất nước Chùa Tháp đang từng bước tư nhân hóa hoặc quốc tế hóa vùng biển tranh chấp thông qua các hợp đồng đầu tư nước ngoài. Khi một cảng biển hoặc resort được xây dựng bằng nguồn vốn từ Trung Quốc, Hàn Quốc hay từ các quỹ đầu tư bên ngoài, thì Phnom Penh sẽ có thêm một lớp áo giáp pháp lý để ngăn cản Việt Nam can thiệp hoặc phản ứng mạnh mẽ. Mỗi hợp đồng đối tác là một rào chắn ngoại giao khiến chúng ta phải cân nhắc thiệt hơn nếu muốn phản đối trên diễn đàn quốc tế. Nhưng trước các hành động đầy toan tính ấy, chúng ta đã chọn cách kiên trì ngoại giao để bảo vệ lợi ích lâu dài. Đây là một chiến lược điềm tĩnh và cẩn trọng nhưng không hề nhu nhược. Điều này cũng không phải là biểu hiện của sự yếu đuối, mà là cách hành xử có trách nhiệm. Với một quốc gia sở hữu đường bờ biển dài 3.260 km, thì Việt Nam hiểu rõ rằng một phản ứng vội vàng và thiếu kiểm soát trong bối cảnh khu vực đang có nhiều mối bất ổn, từ Biển Đông đến Myanmar, từ biên giới Thái Lan, Campuchia đến eo biển Malacca, sẽ chỉ càng làm tình hình thêm rối ren. Trong môi trường ấy, cái cần nhất là sự bình tĩnh và tầm nhìn xa, chứ không phải những lời tuyên bố nóng vội hay các hành động quá đà. Sự kiềm chế của Việt Nam bắt nguồn từ một nguyên tắc ngoại giao xuyên suốt, đó là luôn duy trì môi trường hòa bình và ổn định để phát triển. Chiến lược ngoại giao hiện nay có thể gọi là giữ thế, chờ thời và xây dựng cơ sở pháp lý. Trong đó, giữ thế là duy trì sự hiện diện đúng mức ở khu vực tranh chấp, không để chống địa bàn nhưng cũng không đẩy lên thành xung đột công khai. Còn chờ thời là kiên nhẫn theo dõi diễn biến, tận dụng các cơ hội thuận lợi trong nội bộ Campuchia và quan hệ quốc tế để thúc đẩy đàm phán. Trong khi xây dựng cơ sở pháp lý là âm thầm thu thập chứng cứ, lập hồ sơ và chuẩn bị luận cứ quốc tế vững chắc để khi cần thì có thể đưa vấn đề ra các cơ chế trọng tài hoặc diễn đàn quốc tế một cách đường hoàng. Dù nhiều người cho rằng Việt Nam đang quá mềm mỏng và chậm rãi, nhưng nếu nhìn lại những bài học thực tế trong khu vực, chúng ta sẽ thấy rằng sự kiềm chế không đồng nghĩa với thụ động mà có thể là một chiến lược khôn ngoan và bền bỉ. Hãy nhớ lại năm 2013, lúc Philippines khởi kiện Trung Quốc tại Tòa trọng tài quốc tế, nhiều người đã ca ngợi đó là một bước đi can đảm khi một quốc gia nhỏ dám đối đầu với cường quốc hàng hải khu vực. Tuy nhiên, sau khi giành chiến thắng pháp lý vào năm 2016, thì điều gì đã xảy ra? Đó là việc Trung Quốc bác bỏ toàn bộ phán quyết, còn Philippines do thiếu sức mạnh thực địa và hậu thuẫn quốc tế rõ ràng đã không thể buộc Bắc Kinh tuân thủ. Như vậy, bài học rút ra là một bản án quốc tế nếu không đi kèm với năng lực thực thi, sự ủng hộ của đồng minh và sức mạnh nội tại thì cũng chỉ là một văn bản mang tính biểu tượng. Tương tự, cuộc đụng độ biên giới gần đây giữa Campuchia và Thái Lan là lời nhắc nhở rằng một hành động nhỏ nếu không được kiểm soát cũng có thể làm bùng phát căng thẳng khu vực. Và trong nhiều trường hợp thì dư luận, pháp lý hay thiện chí quốc tế cũng khó ngăn được xung đột nếu thiếu đi sự hiện diện thực địa. Vì vậy, trong các tranh chấp biển đảo hiện nay, chỉ dựa vào kiện tụng thôi là chưa đủ. Việt Nam đang kết hợp trên nhiều mặt trận, đó là củng cố hồ sơ pháp lý, tăng cường hiện diện thực địa, vận động ngoại giao đa phương, duy trì hình ảnh chính nghĩa và tạo sự đồng thuận trong nước. Những nước đi đó có thể âm thầm, kiên nhẫn nhưng không hề thụ động. Đó là một chiến lược dài hơi và đúng đắn, trong bối cảnh mà luật pháp quốc tế chỉ thực sự có sức nặng khi đi kèm với năng lực quốc gia và thế trận toàn diện. Hơn nữa, sự im lặng ở cấp cao không đồng nghĩa là nước ta đang buông xuôi. Trên thực tế, các kênh đối thoại song phương với Campuchia vẫn diễn ra đều đặn, từ quốc phòng, ngoại giao, kinh tế cho đến quản lý biên giới. Những cuộc gặp không rầm rộ trên truyền thông nhưng có trọng tâm và hiệu quả. Đồng thời, Việt Nam cũng chủ động đưa vấn đề ra các diễn đàn kỹ thuật của ASEAN để từng bước quốc tế hóa áp lực.
Trên thực địa, năng lực của Hải quân, Cảnh sát biển và lực lượng dân quân tự vệ biển cũng đang được tăng cường âm thầm, không phải để thị uy mà để sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống. Và một quốc gia hiểu rõ điều mình cần và chuẩn bị kỹ lưỡng cho nó thì không bao giờ là biểu hiện của sự yếu đuối. Ngoài các vấn đề trên biển, thì mối quan hệ với Campuchia còn là câu chuyện của đường biên giới dài 1.158 km của cộng đồng dân tộc hai bên biên giới và của sự ổn định toàn vùng Tây Nam Bộ, nơi bất kỳ biến động nào cũng có thể tác động đến hàng triệu người dân. Vì vậy, nếu đẩy quan hệ với người hàng xóm đến căng thẳng thì chúng ta có thể mất nhiều hơn được. Như vậy, việc giữ ổn định không phải là lùi bước mà là đặt lợi ích quốc gia lên trước những phản ứng cảm tính. Chủ quyền không thể đánh đổi, nhưng việc bảo vệ chủ quyền không chỉ có một con đường chiến tranh. Tuy nhiên, cần khẳng định rằng sự kiềm chế này không phải là vô hạn. Việt Nam vẫn đang theo dõi sát sao tình hình thực địa, cập nhật liên tục diễn biến tại các công trình lấn biển của Campuchia. Nếu nước bạn tiếp tục xây dựng các công trình mới hoặc biến vùng tranh chấp thành những thực thể hành chính hóa, thì nước ta hoàn toàn có thể đưa vấn đề lên cấp độ cao hơn. Nhìn một cách tổng thể, những gì Campuchia đang làm trên vùng biển chưa phân định không còn là những bước đi đơn lẻ hay ngẫu nhiên, mà là một chiến lược từng bước chiếm lĩnh thực địa, định hình hiện trạng có lợi cho họ trong tương lai đàm phán. Dưới vỏ bọc phát triển kinh tế và hạ tầng ven biển, có thể là những toan tính sâu hơn về chủ quyền và ảnh hưởng khu vực, nhất là khi có bóng dáng hậu thuẫn của các thế lực lớn như Trung Quốc. Và đương nhiên, Việt Nam không hề đứng ngoài cuộc. Với một chiến lược toàn diện từ củng cố pháp lý, tăng cường hiện diện thực địa đến vận động ngoại giao và nâng cao năng lực quốc phòng, nước ta đang từng bước bảo vệ chủ quyền một cách bền vững và khôn ngoan. Việc gìn giữ biển đảo không chỉ là một cuộc đấu tranh ngắn hạn trên mặt trận pháp lý hay quân sự, mà còn là bài kiểm tra dài hơi về tầm nhìn chiến lược, bản lĩnh quốc gia và sự đồng lòng của toàn dân tộc. Trên đây là vấn đề chồng lấn lãnh hải ở khu vực Vịnh Thái Lan giữa Việt Nam và Campuchia. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.